Đóng góp số lượng vàng bạc cỡ này thì liệu có làm tiếng chuông hay hơn không các bác? Một là gia đình ông Vũ Văn Mạnh một cây bạc, hai là gia đình ông Vũ Văn Trung Thắm một cây bạc, và ba là gia đình ông Nguyễn Quỳnh Nhiên một cây bạc, bốn là gia đình ông Vũ Ngọc Thấu một cây bạc. Tiếp tục hành trình đúc chuông thì xưởng em lại hữu duyên được nhà chùa Quang Minh tại xã Nam Minh, tỉnh Ninh Bình tin tưởng giao trọng trách đúc một quả chuông đồng nặng tới 800 kg. Sáng hôm ấy, trời trong xanh, gió nhẹ, bà con trong vùng ai nấy đều phấn khởi đến tham dự lễ đúc chuông. Không những thế, người dân còn góp vàng, bạc, số tiền quy ra có thể lên tới cả trăm triệu để thể hiện tấm lòng thành của mình. Quả đúng với câu nói của người xưa, xây chùa tạc tượng đúc chuông, ba công đức ấy thập phương nên làm. Và để cho buổi đúc diễn ra suôn sẻ thì không thể thiếu được nghi lễ đốt đuốc nổi lò. Phải chọn đúng giờ lành, ngày tốt, khi âm dương hòa hợp, trời đất thuận lòng thì mới tiến hành. Sau khi lò đạt đủ nhiệt độ thì xưởng sẽ tiến hành nấu đồng. Thì thực ra một quả chuông đánh có hay và đạt chuẩn hay không sẽ dựa vào chất lượng đầu vào của đồng, cùng với đó là tỷ lệ thiếc được pha vào. Vàng bạc cho vào so với khối lượng quả chuông 800 kg thì không thấm vào đâu, nó mang ý nghĩa tâm linh là chính. Và vì nhiệt độ nóng chảy của vàng, bạc thấp hơn đồng nên chúng sẽ được hòa tan ngay sau khi rót nước đồng vào. Nếu chùa gần nhà mình đúc chuông, các bác có sẵn sàng đóng góp vàng bạc không? Hãy để lại ý kiến của mình dưới video này nhé!